Xin chào các bạn. Pivot Point nó là một công cụ giúp xác định vùng đảo chiều, tìm điểm breakout mạnh mẽ trong ngày mà các trader hay sử dụng. Tuy nhiên, vẫn có rất nhiều bạn chưa thật sự hiểu về nó, dẫn đến sử dụng không hiệu quả. Nhằm giúp các bạn có thể tận dụng công cụ này tốt hơn, trong video tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ Pivot Point là gì, cách hoạt động và quan trọng nhất, hai chiến lược giao dịch đỉnh cao, breakout và đảo chiều. Đảm bảo bạn áp dụng vào thực tế sẽ thấy hiệu quả ngay. Nếu bạn đang muốn nâng cấp khả năng đọc thị trường trong ngày thì video này chắc chắn là dành cho bạn. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, cùng tìm hiểu Pivot Point là gì. Pivot Point là các mức giá được tính sẵn dựa trên giá cao nhất, thấp nhất và giá đóng cửa của phiên trước đó. Nó giúp trader xác định các vùng hỗ trợ quan trọng, các vùng kháng cự mạnh, điểm cân bằng của thị trường trong ngày. Hiểu đơn giản, Pivot Point bằng bản đồ đường đi của giá trong phiên giao dịch mới. Nếu giá phá các mức này, xu hướng trong ngày có thể thay đổi mạnh. Để áp dụng điểm Pivot Point một cách hiệu quả, nhà đầu tư cần nắm rõ cách tính toán và sử dụng công cụ này trong thực tiễn. Dưới đây là những bước cơ bản để xác định và áp dụng điểm Pivot Point, từ việc tính toán cho đến cách tích hợp vào chiến lược giao dịch. Pivot Point nó sẽ gồm 7 thành phần. Thành phần chính đó là điểm xoay PP. Điểm xoay này thì nó sẽ được tính bằng 2 cộng low cộng close, tức là mức giá cao nhất của phiên trước đó, mức giá thấp nhất của phiên trước đó và mức giá đóng cửa của phiên trước đó. Ba cái thứ này cộng lại chia cho 3. Và trên cơ sở của điểm xoay PP, chúng ta sẽ tính được 6 cái ngưỡng tiếp theo. Đó là các cái ngưỡng hỗ trợ support, ký hiệu ở đây là S, các cái ngưỡng kháng cự resistance, ký hiệu là R. Với công thức tính của nó như thể hiện trên slide. Nhìn công thức thì có vẻ khá là phức tạp, phải tính nhiều thành phần. Tuy nhiên rất là may các bạn không cần phải tính nó. Trên nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là trên TradingView thì đã có các indicator hỗ trợ cho các bạn trong cái việc tính các cái thành phần này. Với TradingView ấy thì nó sẽ có sẵn một indicator ở trên đó. Thế còn với MetaTrader 4, MetaTrader 5, khi nền tảng mới được cài đặt thì nó chưa có cái indicator này. Các bạn cần phải cài đặt nó về trên nền tảng thì các bạn có thể sử dụng được. Mỗi mức Pivot Point đều có ý nghĩa riêng. Điểm xoay PP là mức trung tâm, nó đóng vai trò như một chỉ báo về tâm lý của thị trường trong một phiên giao dịch. Khi giá nằm trên điểm pivot, thị trường thường được xem là có xu hướng tăng. Còn khi giá ở dưới mức này thì xu hướng giảm có thể chiếm ưu thế. Nhà đầu tư sử dụng thông tin này để xác định thời điểm tham gia hoặc là thoát khỏi thị trường. Điểm Pivot Point còn giúp nhận diện các vùng giá tiềm năng để đặt lệnh, dừng lỗ hoặc là chốt lời. Bằng cách phân tích các cái mức hỗ trợ và kháng cự, nhà giao dịch có thể xây dựng chiến lược phù hợp với từng kịch bản thị trường. Trong các cái mức của pivot ấy thì S1, S2, S3 nó tương ứng là các cái ngưỡng hỗ trợ. Trong đó thì S1 là hỗ trợ nhẹ, S2 là hỗ trợ mạnh hơn, thế còn S3 là hỗ trợ cực mạnh. Giá hiếm khi chạm đến cái điểm này. R1, R2, R3 là các cái ngưỡng kháng cự và R1 là kháng cự nhẹ, R2 là kháng cự mạnh, R3 là kháng cự cực mạnh. Các cái mức này nó không phải ngẫu nhiên mà được sinh ra. Chúng dựa trên hành vi thị trường ngày hôm trước nên là rất chính xác trong day trading. Về việc cài đặt cái indicator này thì thực tế là cái Pivot Point này nó cũng có nhiều những cái phiên bản khác nhau. Và trên màn hình thì các bạn thấy một cái phiên bản mà tôi đã cài đặt. Ở đây thì indicator nó sẽ hiển thị cho tôi một cái điểm xoay thể hiện ở mức giá màu vàng. Thế còn các cái ngưỡng hỗ trợ nó là các cái đường màu trắng ở phía dưới đây, S1, S2, S3. Các cái ngưỡng kháng cự nó sẽ là R1, R2 và R3 thể hiện bởi các cái đường màu đỏ. Trên TradingView thì có thể là cái dạng thể hiện của nó hơi khác một chút. Nó sẽ hiện ra các cái mức Pivot Point ở các cái khoảng thời gian khác nhau. Với cái indicator này thì nó sẽ chỉ hiển thị những cái ngưỡng giá phục vụ cái giai đoạn giao dịch hiện tại. Thế còn sang ngày hôm sau thì các cái ngưỡng giá này nó sẽ được chuyển sang một cái vị trí mới tùy thuộc vào giá đóng cửa, mở cửa và kết thúc của ngày hôm nay. Về chiến lược giao dịch với Pivot Point thì chúng ta sẽ có hai cái chiến lược. Chiến lược thứ nhất đó là giao dịch đảo chiều và chiến lược thứ hai đó là giao dịch breakout. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về chiến lược giao dịch đảo chiều hay là reversal. Ở nguyên tắc đảo chiều ở đấy thì giá thường bật lại khi chạm vào S1, S2 với xu hướng giảm. Thế còn nó đảo chiều khi mà chạm vào R1, R2 với xu hướng tăng. Đấy. Trên màn hình thì các bạn có thể thấy khi mà giá nó đập vào cái ngưỡng R2 thì nó đã giảm xuống này. Đập tiếp vào đây thì nó giảm xuống này. Sau đó nó phá lên cái ngưỡng R2. Và lúc này thì R2 nó lại trở thành một cái ngưỡng hỗ trợ. Giá nó đi lên chạm vào R3 thì nó lại bật xuống. Đấy, và ở đây thì các bạn thấy khi mà nó đi xuống thì nó chạm vào R2 thì nó cũng đã có cái sự phản ứng đi lên. Cách giao dịch ở đây thì thứ nhất đó là chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh sell khi giá chạm vào ngưỡng R1 hoặc là R2 và tạo ra cái tín hiệu đảo chiều.
Điều kiện giao dịch ở đây đó là giá chạm vào hoặc là R1 hoặc là R2. Và khi nó chạm vào như thế thì nó có thêm những cái tín hiệu đảo chiều, ví dụ như là các cái nến đảo chiều như là nến pin 3, nến engulfing. Có thêm cái điều kiện về chỉ báo RSI, với RSI lớn hơn 60 thì càng tốt. Khi vào lệnh sell như thế thì cái vị trí chốt lời của chúng ta sẽ là vị trí điểm xoay PP hoặc là S1. Dừng lỗ thì bạn có thể đặt trên R2 hoặc là R3, tùy thuộc vào việc các bạn đang giao dịch ở cái vị trí R1 hoặc là vị trí R2. Khi các bạn giao dịch tại cái vị trí R2 thì các bạn sẽ đặt dừng lỗ trên cái vị trí R3. Cách giao dịch thứ hai đó là chúng ta có thể thực hiện cái lệnh buy khi giá chạm vào S1, S2 và xuất hiện tín hiệu đảo chiều. Và ngược lại như cái phần trên thôi, thì khi mà giá nó chạm vào cái ngưỡng S1, S2 này, nó cộng thêm một cái mô hình đảo chiều nữa thì chúng ta sẽ thực hiện cái lệnh giao dịch. Kết hợp thêm một vài cái điều kiện khác, ví dụ như là RSI nhỏ hơn 40. Đặt chốt lời ở đây thì chúng ta cũng sẽ đặt chốt lời ở vị trí điểm xoay PP hoặc là R1. Dừng lỗ thì các bạn có thể đặt ở cái vị trí S2 hoặc là S3. Ở chiến lược này thì nó khá là hiệu quả bởi vì giá ít khi phá các cái mức S2 hoặc là R2 nếu không có tin tức lớn. Tỷ lệ risk reward rất là đẹp, có thể là 12 cho đến 14. Tín hiệu rõ ràng, dễ giao dịch. Tìm hiểu về chiến lược giao dịch breakout thì ở đây tôi cũng sẽ giới thiệu đến các bạn hai cách thức vào lệnh. Thứ nhất đó là breakout PP hay là breakout điểm xoay. Nếu giá mở phiên dưới cái mức điểm xoay này rồi phá lên điểm xoay từ dưới thì khả năng giá sẽ tăng mạnh. Lúc này các bạn sẽ thực hiện một cái lệnh buy khi giá vượt qua vị trí PP. Dừng lỗ thì bạn có thể đặt dưới vị trí PP này 10 cho đến 20 pip. Chốt lời thì bạn có thể đặt ở vị trí R1 hoặc là R2. Đó thì trên màn hình ở đây các bạn có thể thấy khi mà giá nó vượt qua cái ngưỡng PP hay là cái pivot point ứng với cái đường màu xanh ấy. Đây ạ, cái đường màu xanh này. Thì nó đi lên và đi lên ở đây thì nó chạm vào cái ngưỡng R1 thì nó đã có cái sự phản ứng. Đấy, ở cái chu kỳ tiếp theo này thì vị trí pivot point nó đã chuyển đến đây rồi. Và khi giá nó chạm vào cái vị trí pivot point thì nó cũng đã có cái sự phản ứng. Cách vào lệnh thứ hai với chiến lược pivot point này tức là các bạn có thể giao dịch breakout khi giá nó vượt qua cái ngưỡng R1 hoặc là S1. Ví dụ khi giá phá R1 thì thị trường tăng lên khá là mạnh và thường có thể lên đến vị trí R2. Giá phá S1 thì thị trường giảm khá mạnh và thường có thể xuống dưới S2. Lúc này thì các bạn có thể vào lệnh buy khi giá phá R1 hoặc là vào lệnh sell khi giá phá xuống S1. Có thể kết hợp thêm những yếu tố xác nhận như là volume tăng, không có râu nến dài từ chối giá, MACD cắt lên cho tín hiệu buy hoặc là cắt xuống cho tín hiệu sell. Giao dịch với pivot point này thì không phải lúc nào cũng đúng và dưới đây là các cái sai lầm phổ biến mà các trader hay gặp phải khi sử dụng pivot point này. Thứ nhất đó là dùng pivot point chống lại xu hướng mạnh. Trong một cái xu hướng đang tăng quá mạnh thì S1 hoặc là R1 rất dễ bị xuyên thủng. Trường hợp các bạn giao dịch đảo chiều khi giá từ dưới nó đi lên chạm vào R1, các bạn thực hiện một cái lệnh sell trong một cái xu hướng mạnh như thế thì các bạn phải rất là cẩn thận. Khả năng cao là cái lệnh đó sẽ không thành công. Sai lầm thứ hai đó là không chờ đến xác nhận. Khi mà giá nó chạm vào cái ngưỡng support S1 hoặc là ngưỡng resistance R1 ấy thì các bạn không nên vào lệnh ngay. Hãy chờ đợi có mô hình nến hoặc là một cái tín hiệu đảo chiều nào đó các bạn mới tiến hành vào lệnh. Sai lầm thứ ba đó là dùng pivot point trên khung thời gian quá nhỏ. Trường hợp bạn quá ham vào lệnh, bạn tìm đến những cái khung thời gian nhỏ như là M1, M5 thì khi này nhiễu nó cực mạnh, bạn không nên dùng. Bạn hãy tìm đến những cái khung thời gian lớn như là M30, H1 để có thể có cái tín hiệu tin tưởng hơn. Vâng, và trên đây là những cái thông tin liên quan đến pivot point mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình giao dịch với indicator này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Các bạn thấy video này hữu ích thì hãy like và share video. Đăng ký kênh giúp cho team có thêm động lực để ra những video hay và chi tiết hơn nữa về Forex thực chiến. Xin chào các bạn.